Phương pháp tìm ra điểm mạnh ở con. Các bạn thân mến, để con phát triển tốt nhất, phát huy được hết khả năng thế mạnh của mình, điều quan trọng trước tiên bạn phải nhận ra được những tiềm năng ấy. Phải biết được con đang có hứng thú, đang quan tâm nhất tới điều gì. Sự quan tâm hứng thú ở trẻ nếu được khuyến khích, nuôi dưỡng, hỗ trợ kịp thời và đúng cách sẽ trở thành điểm mạnh và phát triển thành tài năng. Nếu như con bạn sinh ra đã sớm bộc lộ khả năng thiên phú thì có lẽ bạn không cần phải băn khoăn về điều này. Nhưng nếu như bạn thực sự không biết điểm mạnh của con mình là gì, con đang quan tâm, hứng thú tới điều gì, khả năng của con nằm ở đâu để có thể khuyến khích và hỗ trợ con một cách tốt nhất, thì có lẽ video này là thứ bạn đang cần. Những cách thức mà tôi chia sẻ sau đây đã được cô đọng, đã được đơn giản hóa từ một phương pháp quan sát khả năng tự học trong hành trình khám phá thế giới, khám phá bản thân của trẻ dành cho giáo viên của nhà giáo dục người New Zealand Margaret Carr, đã được áp dụng ở nhiều trường mầm non của Đức và có thể áp dụng với trẻ ở nhiều độ tuổi khác nhau. Phương pháp này chú ý đến năng lực tự học, tự giáo dục, chú ý đến điểm mạnh của trẻ trong các hoạt động hàng ngày bằng cách quan sát một cách khách quan, không phán xét, để qua đó tìm ra được chiến lược, cách thức học ở mỗi đứa trẻ. Khả năng tự học, tự giáo dục ở đây được nhìn nhận, thứ nhất, thông qua sở thích, quan tâm của trẻ. Thứ hai, thông qua việc tương tác và tâm thế cam kết hành động từ bên trong. Thứ ba, thông qua sự kiên trì vượt khó, không từ bỏ điều mình đang quan tâm. Thứ tư, thông qua việc trẻ sẵn sàng trao đổi, giao tiếp trong khi tương tác, trong khi chơi. Và thứ năm là thông qua việc chịu trách nhiệm. 5 tảng băng thông tin này sẽ là cột mốc định hướng để bạn quan sát con. Cho những ai muốn tìm hiểu sâu và rèn luyện phương pháp này thành kỹ năng làm việc với trẻ, có lẽ cần nhiều thời gian và dưới một hình thức đào tạo khác mô phạm hơn. Còn trong khuôn khổ của video ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn những bước cụ thể để thực hiện phương pháp này trong gia đình. Điều kiện để thực hiện phương pháp này là bạn cần thực sự quan tâm và dành thời gian quan sát, ghi chép hoặc quay lại bằng video. Trước đó bạn nên chia sẻ, thông báo cho con biết về việc này. Thời lượng quan sát quay video nên là từ 3 đến 5 phút. Đặc biệt, video có giá trị khách quan khi con bạn thực sự đang tự chơi, đang tự bận rộn, đang say mê làm một việc gì đó, một mình hoặc với người khác. Nếu đó là một hoạt động do bạn bố trí, sắp xếp và gợi ý thì giá trị khách quan đã giảm đi đáng kể. Và bởi vì mục tiêu của việc quan sát này là tập trung vào con bạn, vào những khả năng hay tiềm năng tự thân, nên việc nên làm là tránh những tác động gợi ý từ bên ngoài. Về cách quay, góc quay tập trung vào con và khung cảnh tương tác xung quanh. Ví dụ, nếu con bạn đang chơi với anh chị em, với bạn, thì ngoài việc tập trung khung hình vào con, nên quay đầy đủ những người chơi cùng, nhất là khi con có giao tiếp, trò chuyện, tương tác khi chơi. Sau khi quay xong, điều quan trọng là bạn hãy dành thời gian trò chuyện, trao đổi với con về những gì con vừa chơi, về những gì bạn đã ghi lại được để hiểu thêm về ý tưởng hay những chia sẻ, những quan tâm của con. Và bây giờ, bạn có thể ngồi lại, dành thời gian phân tích video theo 5 tảng băng thông tin, 5 cột mốc định hướng mà tôi đã trình bày ở trên. Cột mốc thứ nhất là sở thích, cách thể hiện sự quan tâm, mức độ quan tâm của con bạn khi chơi. Khi xem lại video, bạn hãy chú ý xem điều này được thể hiện qua cách chơi, cách quan sát, cách lắng nghe của con, có chăm chú, có tò mò, vui vẻ, hứng thú hay ngạc nhiên hay không. Cột mốc thứ hai là sự tương tác và tâm thế cam kết hành động từ bên trong. Bạn hãy xem con bạn đã chủ động, nhiệt tình chơi ra sao, con bạn đã tập trung, đã đặt những câu hỏi gì, đã say mê, đã thử sức mình như thế nào, có lặp đi lặp lại quá trình chơi không và thể hiện cảm xúc ở mức độ nào. Cột mốc thứ ba là sự kiên trì trước khó khăn và thử thách khi chơi. Chẳng hạn, con bạn đã tìm cách giải quyết, xoay sở ra sao khi có khúc mắc, khi gặp khó khăn. Con bạn có quay trở lại chơi tiếp hay không, có vượt qua được sự thất vọng khi thất bại hay không, có kiên nhẫn làm đến cùng, có tìm sự trợ giúp bằng cách đặt câu hỏi thắc mắc hay không, hay con đã kiên quyết bảo vệ quan điểm của mình như thế nào.
Cột mốc thứ tư là việc sẵn sàng trao đổi, giao tiếp trong khi tương tác trong khi chơi. Trong phần này, bạn hãy chú ý cách thể hiện của con qua hai hình thức ngôn ngữ, không lời, ngôn ngữ cơ thể và ngôn ngữ nói. Ngôn ngữ không lời, ngôn ngữ cơ thể biểu hiện qua cử chỉ, dáng điệu, cách biểu lộ cảm xúc trên khuôn mặt hay qua cách gây sự chú ý. Ngôn ngữ nói là ngôn ngữ bày tỏ suy nghĩ thành lời nói, thành âm thanh. Cột mốc thứ 5 là khả năng ảnh hưởng và tinh thần chịu trách nhiệm khi chơi. Phần này, bạn có thể quan sát xem con hăng say, nhiệt tình, chủ động và mức độ chịu trách nhiệm trong việc chơi ra sao. Liệu con có khả năng ra quyết định, có thể giải thích, trao đổi, thống nhất khi tương tác khi chơi hay không? Con có lắng nghe ý kiến của người cùng chơi? Con có hiểu và đưa ra những ý tưởng để cùng xây dựng trò chơi hay đồng ý với ý kiến của người chơi cùng hay không? Để đánh giá, tìm ra được điểm mạnh, sự quan tâm của con trong giai đoạn hiện tại là gì, bạn cần ít nhất 3 lần quan sát trong 3 tình huống chơi khác nhau của con. Tốt nhất cả 3 lần quan sát này không cách nhau quá xa nên ở trong khoảng thời gian là 1 tuần đến 10 ngày. Sau khi phân tích 3 video theo 5 cột mốc định hướng tôi vừa chia sẻ, bạn có thể tổng kết xem điều gì lặp lại nhiều lần, điều gì nổi trội nhất và đó chính là kết quả mà bạn muốn biết về điểm mạnh của con. Một điều quan trọng khác tôi muốn chia sẻ đó là ở mỗi độ tuổi, mỗi giai đoạn phát triển, trẻ có những quan tâm, hứng thú và thể hiện điểm mạnh khác nhau. Nghĩa là những gì bạn quan sát, bạn ghi nhận được ở con ngày hôm nay sẽ có sự đổi khác ở vào một giai đoạn phát triển khác. Bởi hành trình khám phá bản thân, khám phá thế giới của con nằm trong một sự vận động liên tục không ngừng nghỉ. Vậy nên 6 tháng hay 1 năm một lần, bạn có thể thực hành việc quan sát này để biết con đang quan tâm, thích thú đến điều gì để có thể hỗ trợ con tốt nhất. Hãy tạo điều kiện cho con bạn tiếp tục khám phá và trải nghiệm những gì con đang có hứng thú. Thường thì sau khi quan sát, có thể điều bạn nhận ra lại là những điều con chưa làm tốt và còn thiếu sót. Nhưng đó không phải là mục tiêu chính của phương pháp này. Đương nhiên, bạn không nên bỏ qua và nên chú ý hơn đến con, nhưng đừng để những điều đó lấn át điều mà bạn thực sự muốn làm là tập trung tìm ra sở thích, sự quan tâm của con để giúp con phát huy được khả năng của mình. Dù bạn gặp vướng mắc và khó khăn trong những lần quan sát đầu tiên theo phương pháp tôi vừa trình bày, thì việc bạn dành thời gian để chú ý đến con mình nhiều hơn khi chơi và cởi mở chia sẻ cho con biết được những gì bạn nhìn thấy ở con, khen ngợi và động viên khích lệ con, hoặc tuyệt vời hơn, bạn viết một bức thư tặng con, nói về những cảm nhận của bạn về những điều tích cực khi bạn quan sát con chơi. Bạn thực sự đã có được thành công lớn trong việc tạo thêm sự gắn kết với con mình. Tôi đã nhiều năm thực hiện phương pháp này, đương nhiên theo một format khắt khe, chuẩn mực, sư phạm hơn và nhận thấy rằng thực ra việc bạn sau khi nhìn ra điểm mạnh và có thể hỗ trợ con kịp thời hay không phải là thứ quan trọng nhất, mà quan trọng là trải nghiệm tích cực về cách nhìn nhận của bạn đối với con mình, là thời gian bạn dành cho con, bạn để tâm đến tâm tư tình cảm, sở thích của con, bạn cảm nhận con bạn một cách sâu sắc và gần gũi nhất. Còn đối với con bạn thì điều này là một món quà quý giá khi con được bạn dành thời gian, quan tâm và cố gắng nhìn nhận như những gì con đang là, chứ không phải như những gì con nên là, nên trở thành theo như kỳ vọng, mong muốn hay ước mơ của bạn. Giáo dục quan trọng nhất nằm ở sự kết nối. Khi bạn thực hiện phương pháp này, tôi chắc chắn rằng kết nối của bạn với con sẽ được cải thiện theo hướng tích cực nhất từ bên trong. Dạy con trong hạnh phúc không phải là mục đích mà là một con đường. Mỗi việc tích cực bạn có thể làm cho con mình, dù là nhỏ nhất, đều góp phần mang lại một kết quả theo hướng mà bạn thực sự mong muốn.